Nhắc đến tai nghe Razer, có lẽ đa phần anh em chơi gear lâu năm sẽ đều có chung suy nghĩ đây là dòng tai nghe chỉ dành cho người thích bass. Điều này không sai. Ngay từ khi ra đời những thế hệ tai nghe đầu tiên, đối tượng khách hàng mà Razer nhắm tới là những game thủ trẻ thích một chiếc tai nghe sôi động, phù hợp để chơi các thể loại game hành động, cháy nổ hoành tráng, hay để nghe những thể loại nhạc thị trường, nhạc điện tử có nhiều bass. Cũng giống như thị trường tai nghe nhạc, gu của người nghe đã dần dần thay đổi theo thời gian. Game thủ giờ đây đã có rất nhiều lựa chọn từ siêu rẻ cho đến siêu cao cấp và cũng không còn quá chuộng những chiếc tai nghe chỉ toàn bass là bass. Một chiếc tai nghe chơi game tốt thường được đánh giá cao ở độ chi tiết, thể hiện rõ vị trí và hướng của âm thanh trong game mới là ưu tiên hàng đầu. Thực ra Razer cũng đã có thay đổi rất là nhiều ở những thế hệ tai nghe sau này, có thể kể đến như là Kraken V2, Thrasher hay là Manowar, giúp cho những chiếc tai nghe này mặc dù bass vẫn nhiều nhưng đã bớt lớn những dải khác, tiếng cũng đã không còn bị đục như các thế hệ đầu tiên. Dù vậy với rất nhiều anh em thì tai nghe của Razer vẫn còn quá nhiều bass và độ chi tiết vẫn chưa thể so sánh được với các tai nghe cùng phân khúc. Tuy nhiên, điều này có thể sẽ được thay đổi trong tương lai khi Razer chính thức ra mắt thế hệ thứ hai của dòng tai nghe Black Shark đình đám một thời mang tên Black Shark V2 với giá bán nằm ở phân khúc tầm trung cùng thiết kế mới, màn loa mới và cách tuôn âm mới, hoàn toàn lột xác khỏi những định kiến trước đây về một chiếc tai nghe Razer, ngoài bass ra thì không có gì khác. Black Shark V2 được ra mắt với hai phiên bản, đó là Black Shark V2 và V2X với giá bán lẻ lần lượt vào khoảng 1,7 triệu cho phiên bản V2X và khoảng 2,8 triệu cho phiên bản V2. Để biết tại sao mình lại nói đây là sự lột xác của Razer thì xin mời các bạn theo dõi trong phần tiếp theo của video ngay sau đây. Về cảm quan khi cầm trên tay thì hai chiếc tai nghe này trông rất là giống nhau và đều rất là nhẹ. Dù phiên bản Black Shark V2 có hơi nặng hơn V2X một chút, cụ thể là 262 RAM của V2 so với 240 RAM của V2X. Cả hai chiếc tai nghe này đều sử dụng jack cắm 3.5mm. Khác biệt lớn nhất ở hai phiên bản này đó là Black Shark V2 đi kèm với một USB sau card. Còn V2X thì chỉ được đi kèm với một cọng dây chia 2 ra mic riêng và tai nghe riêng mà thôi. Tổng thể thiết kế của Black Shark V2 đã khác khá là nhiều so với phiên bản đầu tiên. Razer đã gần như tối giản mọi thứ để cho chiếc tai nghe này trở nên nhẹ nhất có thể. Củ tai được làm dạng oval rất là đơn giản, chỉ có duy nhất logo Razer ở mặt ngoài, không có những thiết kế cầu kỳ hay là LED RGB hầm hố như truyền thống. Củ tai trên cả hai phiên bản đều được làm bằng nhựa nhám, nhưng có vẻ ở trên V2X thì được làm nhám hơn một chút. Bên củ tai bên trái của cả hai tai đều có một nút để tắt mở mic và một núm chỉnh volume được làm lồi hẳn ra ngoài. Đây là núm chỉnh volume cơ học, được làm một khất nhỏ ở giữa hành trình vặn để có thể đánh dấu mức âm lượng 50%. Hai củ tai được gắn với đệm đầu bằng hai cái gọng kim loại, trông khá là mong manh. Cho dù khi sử dụng thì vẫn rất là chắc chắn, nhưng mà độ bền như thế nào thì chắc là cũng cần phải có thời gian dài sử dụng thì mới biết được. Có một cái mình không thích ở cái kiểu gọng này, đó là chỉnh ra chỉnh vào để tăng độ rộng của tai nghe nó khá là khó khăn, vì gọng nó không được cứng cho lắm, cho nên là khi mình chỉnh thì nó chạy lên chạy xuống không có đều, cho nên là mình thường phải dùng cả hai tay mỗi khi muốn chỉnh gọng. Đệm đầu của cả hai chiếc tai nghe này thì đều được bọc mút rất là dày và ôm gọn trên đỉnh đầu của người dùng. Đệm tai theo mình thấy là không quá dày, nhưng vì lực kẹp của gọng rất là vừa phải cho nên là khi đeo thì vành tai cũng sẽ không bị ép vào mặt trong của tai nghe. Và vì được làm dạng oval cho nên là dù kích thước của củ tai không quá lớn, đệm tai vẫn có thể ôm trọn vành tai của người dùng. Có một sự khác biệt về chất liệu của đệm đầu và đệm tai trên hai phiên bản, đó là Black Shark V2 sử dụng đệm tai và đệm đầu dạng bọc vải, giúp thoáng khí hơn khi đeo lâu. Còn V2X thì sử dụng đệm tai bọc da với mặt tiếp xúc được làm bằng vải dù mà Razer hay gọi là chất liệu gel lạnh. Còn đệm đầu thì được bọc bằng da hoàn toàn luôn. Nói về sự thoải mái khi sử dụng thì nhờ trọng lượng cực nhẹ, thiết kế ôm trọn vành tai cùng với lực kẹp của gọng rất là vừa phải, mình có thể đeo Black Shark V2 cả buổi liên tục khoảng tầm 3-4 tiếng mà không hề cảm thấy khó chịu một chút nào. Nếu để so sánh thì mình nghĩ đây là hai chiếc tai nghe không chỉ đeo thoải mái nhất của Razer mà còn là một trong những dòng tai nghe đeo thoải mái nhất hiện nay trên thị trường. Và dù có sự khác biệt về chất liệu của đệm tai, nhưng tổng thể thì cả Black Shark V2 và V2X đều cách âm cực kỳ tốt. Với mức âm lượng tầm khoảng 40% là gần như là mình đã không còn nghe thấy tiếng ồn từ môi trường bên ngoài nữa rồi. Cả hai chiếc tai nghe này đều sử dụng dây dính liền và cắm jack 3.5mm. Có thể phân biệt được ngay sự khác nhau của hai phiên bản dựa trên màu sắc và chất liệu của dây. Ở phiên bản Black Shark V2 thì dây vẫn được bọc dù màu đen, còn trên V2X thì dây có màu xanh lá cây và không được bọc dù mà chỉ được làm vân chống rối chạy dọc thân giống như là trên các tai nghe nhắc tai gần đây của Razer. Dù micro của cả hai tai nghe được thiết kế khá là giống nhau, nhưng nó khác biệt ở chỗ đó là mic của Black Shark V2 thì có thể tháo rời ra được, còn V2X là dạng dính liền với củ tai.
Sao card của Blackshark V2 là loại sao card cắm USB rời, rất nhỏ gọn và theo mình thấy thì nó nhìn khá là giống với lại sao card của Manowar hồi xưa. Gần đây thì Razer và các hãng tai nghe chơi game hình như không còn xài engine giả lập 7.1 nhà trồng cho những chiếc sao card của mình nữa, mà dần chuyển sang sử dụng engine của THX. Khi cắm sao card vào máy thì ở một thiết bị phát cũng sẽ hiện riêng biệt hai thiết bị, đó là Razer USB sao card và THX Spatial, để người dùng lựa chọn giữa chất âm gốc và chất âm sau khi đã qua xử lý của engine THX. Cá nhân mình thì thích chất âm gốc hơn. Engine của THX boost giải bass và trap hơi nhiều, làm cho tiếng của tai nghe bị chói và rền hơn, âm thanh bị đẩy ra xa, cho nên là mình cũng không thích lắm. Blackshark V2 và V2X đều sử dụng màn loa với công nghệ Treefort hoàn toàn mới của Razer. Về cơ bản, loại màn loa này cho phép 500 driver phản hồi tốt hơn và tối ưu hơn cho từng dải âm, từ đó giúp tăng tốc độ đáp ứng và lực đánh của bass, làm cho dải mid chi tiết và tự nhiên hơn, đồng thời dải trap cũng sạch hơn và sáng hơn. Ít nhất là trên lý thuyết thì nó là như vậy. Thực tế sử dụng thì mình thấy cả hai chiếc tai nghe này có chất âm gần như là giống nhau hoàn toàn. Dù Blackshark được quảng cáo là sử dụng màn loa cao cấp hơn, được phủ một lớp titan giúp tiếng chi tiết hơn. Tuy nhiên nếu cắm chung vào một nguồn phát thì mình chỉ thấy khác biệt một chút ở dải bass và dải trap. Bass của Blackshark V2 ít hơn một chút, còn trap thì có vẻ nhỉnh hơn một chút so với V2X, còn độ chi tiết thì có thể nói là tương đương. Nói chung nếu mà không nghe kỹ thì rất khó để nhận ra sự khác biệt giữa hai chiếc tai nghe này. Tổng thể chất âm của Blackshark V2 và V2X được Razer tune vẫn hơi nhấn một chút ở dải bass, nhưng lượng vẫn rất vừa phải, không hề bị quá dư thừa. Bass cũng đánh cực kỳ căng và không bị kéo đuôi kiểu ù ù giống như trước đây. Nhờ công nghệ màn loa mới mà dải bass được kiểm soát rất là tốt, không còn lấn và làm đục dải mid nữa. Có lẽ một số fan của Razer vốn yêu thích chất bass cực mạnh truyền thống thì sẽ hơi bị thất vọng một chút. Nhưng mà sự thay đổi ở cách tune âm của Razer giờ sẽ giúp cho Blackshark V2 phù hợp với nhiều thể loại game hơn, nhất là các thể loại game eSport vốn người dùng không quá chú trọng vào hiệu ứng cháy nổ, cho nên dải bass chỉ cần vừa đủ, không cần lấn các dải khác để có thể nghe rõ hơn các âm thanh khác trong game. Dải mid có thể nói là dải được nâng cấp nhiều nhất sau khi Razer chuyển sang sử dụng công nghệ màn loa mới này. Dải mid tự nhiên và cân bằng, không còn bị kéo nhiều về hướng dải trầm, giúp cho âm thanh như là tiếng người nói, tiếng ca sĩ giờ tự nhiên và trong trẻo hơn. Độ chi tiết của dải mid cũng đã tốt hơn rất là nhiều. Điển hình là khi so với chiếc Kraken V2 mà mình đang sử dụng, tiếng bước chân của địch khi chơi CSGO hay là PUBG nghe dễ và nghe được xa hơn thấy rõ khi so với Kraken V2. Dải trap của Blackshark V2 giờ cũng đã được tune mượt mà và nổi bật hơn các tai nghe trước đây rất là nhiều. Trước đây trap của Razer theo mình luôn là một trong những dải trap tệ nhất trong các loại tai nghe chơi game. Dải trap bị cắt quá nhiều và được boost lên quá nhiều khiến cho trap bị chói và sạn, nghe âm lượng lớn một chút là khá là mệt đầu. Trap của Blackshark V2 giờ hoàn toàn ngược lại, tiếng trap tạo được sự tươi, sáng và có lượng rất là tốt. Nếu như bạn nào có thói quen nghe nhạc bằng tai nghe chơi game thì chắc chắn là sẽ thích dải trap này. Thay vì chỉ có cảm giác như nghe nhạc bằng một chiếc tai nghe game thì bây giờ mọi người sẽ có cảm giác chất âm của tai nghe sẽ có chút hơi hướng của những chiếc tai nghe audiophile cao cấp hơn. Do được thiết kế dạng đóng cho nên là âm trường của Blackshark V2 cũng chỉ ở mức trung bình thôi. Hướng âm thanh trong game thể hiện rất là tốt. Nếu mà nói về tổng thể chất âm thì mình thấy Blackshark V2 khá là giống với chiếc tai nghe cao cấp G Pro X của Logitech. Tiếng khá là cân bằng, chi tiết và tự nhiên. Nhưng phải nhắc lại đó là Blackshark có giá bán rẻ hơn rất là nhiều, nhất là phiên bản V2X với giá bán chỉ dưới 2 triệu đồng. Và chất âm được như thế này thì nếu là mình sẽ mua ngay không cần suy nghĩ luôn. Ở thời điểm hiện tại rất khó có chiếc tai nghe nào trong cùng phân khúc với Blackshark V2X có chất âm làm mình ấn tượng như chiếc tai nghe này. Phiên bản V2 thì có giá cao hơn khá là nhiều, chủ yếu là do đi kèm với sao card rời và màn loa cao cấp hơn, nhưng sự khác biệt là không nhiều. Cho nên nếu như mọi người đã có nguồn phát tốt thì mình khuyên là nên mua phiên bản V2X là ok lắm rồi. Chỉ nên mua phiên bản Blackshark V2 nếu như bạn thực sự cần một chiếc sao card USB thôi. Chất lượng micro của cả hai chiếc tai nghe này là tương đương nhau, theo mình đánh giá là khá ổn. Mic lọc tiếng ồn rất hiệu quả. Dù vậy thì tổng thể độ tự nhiên và chi tiết của tiếng thu vào vẫn chưa thể so sánh được với mic của G Pro X. Theo như mình thấy thì có vẻ như tiếng thu khi cắm qua sao card sẽ hơi bị mỏng và không được ấm như khi cắm trực tiếp. Các bạn có thể nghe trên video và tự đánh giá chất lượng mic của chiếc tai nghe này nha. Nói chung sau khoảng hơn một tuần trải nghiệm, mình rất ấn tượng với những gì mà Razer đã làm với hai chiếc tai nghe này. Dù chỉ là tai nghe ở phân khúc tầm trung, không được tích hợp nhiều chức năng, nhưng nếu chỉ nói về chất âm và cảm giác thoải mái khi sử dụng thì Razer thực sự đã thuyết phục được mình. Sắp tới hai mẫu tai nghe này được bán ra thị trường, rất nhiều đối thủ cùng phân khúc nên dè chừng và các hãng cũng sẽ phải suy nghĩ kỹ hơn về mẫu tai nghe tiếp theo của mình để có thể cạnh tranh được với những gì mà Razer đang làm. Hy vọng Razer cứ tiếp tục làm những mẫu tai nghe tiếp theo của mình như thế này, chắc chắn sẽ có rất nhiều anh em chuyển từ trạng thái hater quay trở lại làm fanboy của rắn ba đầu cũng nên.
Rồi, và đó cũng là những gì mà mình muốn chia sẻ trong video ngày hôm nay. Nếu mọi người quan tâm tới giá cả và nơi bán thì mình có để link ở bên dưới phần description để mọi người có thể tiện tham khảo nha. Cuối cùng, nếu có bất cứ thắc mắc gì, mọi người có thể để lại comment ngay bên dưới, mình sẽ cố gắng giải đáp sớm nhất có thể. Còn bây giờ, xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video này hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye.